Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là sau khi chia tay Tử Linh và Mai Ngưng, Hàn Lập quyết định gia nhập Lạc Vân Tông. Sau hơn một canh giờ từ dưới chân núi thong thả leo lên, hắn rốt cuộc cũng đến nơi. Đương nhiên, Hàn Lập đi lâu như vậy không phải do ngọn núi này quá lớn, mà do trên thạch đạo đã bị thi triển một chút huyễn thuật thô sơ. Đại khái thì Lạc Vân Tông muốn cho các tán tu muốn gia nhập một chút ma luyện tâm cảnh. Không phải chờ đợi quá lâu, xác nhận danh tính và phân loại tu sĩ xong xuôi, thì Hàn Lập cùng mấy người khác được đưa đến địa điểm kiểm tra tư chất bằng pháp khí, giống như một cái đĩa bay. Xuyên qua một lớp sương mù cấm chế dày đặc, đám người Hàn Lập đã có mặt ở một nơi linh khí nồng đậm. Mất một ít thời gian kiểm tra tư chất ở Thiên Tuyền Phong, mọi người liền được trưởng môn phân chia người hướng dẫn. Hàn Lập và một đại hán tên Độ Đông được dẫn đến gặp sư tổ. Nhìn vị sư tổ tu vi kết đan trung kỳ trước mắt, nam chính của chúng ta chỉ biết cười khổ, cúi đầu khẽ chào một tiếng. Vị sư tổ đại nhân này hiển nhiên không có thần thông phát hiện ra tu vi chính thức của Hàn Lập, bởi thế ông liền quay qua hai đệ tử, một nam một nữ của mình rồi lên tiếng. Một khi hai người đã ở đây, vậy không cần làm phiền mấy người khác. Các ngươi một người tinh thông chế phù thuật, một người tại luyện đan dược rất am hiểu, hẳn cũng đang thiếu người. Hai gã đệ tử mới tới này, tiện thể do hai người tạm quản. Đương nhiên, thuận tiện chỉ điểm cho họ một chút công pháp tu luyện, cho dù là ngoại môn đệ tử, tu vi rất thấp nhưng đừng để cho các đồng môn khác trong núi chê cười. Nghe xong, nam đệ tử chủ động lên tiếng nói. Nếu sư muội cũng đồng ý, bên chế phù ta hiện cần một ít người khỏe mạnh giúp đỡ, vậy hãy để Đỗ sư điệt này qua giúp, còn Hàn sư điệt sẽ do sư muội thu lấy. Nữ đệ tử kia là người Hàn Lập đã gặp dưới chân núi, nàng rất nhanh đã đồng ý, hỏi tên tuổi và xác nhận lại chút thông tin. Mộ Phái Linh liền ra lệnh cho Hàn Lập theo mình về động phủ. Đến nơi nàng hỏi Hàn Lập muốn trông coi dược viên hay theo mình học tập luyện đan thuật. Điều này làm cho Hàn Lập ngẩn ra, dù sao tu sĩ bình thường chỉ cần đầu óc không có vấn đề, khẳng định sẽ chọn phương pháp thứ hai. Nhưng nữ tử này không chờ Hàn Lập trả lời, nàng lạnh lùng nói. Trông coi dược viên cực kỳ đơn giản, chỉ cần hàng năm giao lên một lượng dược liệu thì có thể dư được một lượng lớn thời gian tu luyện công pháp. Mà ngoại môn đệ tử học tập luyện đan, mặc dù có cơ hội tiếp cận được các loại đan dược cao cấp, nhưng mỗi tháng đều có quy định phải hoàn thành luyện chế một số lượng đan dược, nên thời gian tu luyện sẽ rút ngắn lại rất nhiều. Bởi hai loại công việc này đều có chỗ tốt xấu, nên nàng muốn cho Hàn Lập ngẫm nghĩ kỹ càng rồi mới trả lời. Hàn Lập mừng rỡ, tự nhiên không cần phải nghĩ ngợi, liền chọn công việc trông coi dược viên. Hình như công việc này là tạo ra dành cho hắn, vừa lúc có thể giúp hắn có nhiều thời gian để tu luyện. Hắn vốn còn đang suy nghĩ làm sao để thoát khỏi những công việc tạp vụ, chuyên tâm tu luyện, nay hết thảy đều được giải quyết. Rất nhanh, Mộ Phái Linh dẫn Hàn Lập đến dược viên, cho hắn làm quen một chút với vị nữ đệ tử vốn đang công tác tại đó, nhân tiện lưu lại một khối ngọc giản ghi công pháp thủy thuộc tính, Huyền Băng Quyết, rồi dẫn theo người làm vườn thước kia bay đi. Đợi cho bóng lưng hai người biến mất, Hàn Lập thăm thú qua loa ba gian nhà tranh đơn sơ, khi ánh mắt dừng lại ở tiểu thạch sơn phía sau dược viên, khóe môi hắn khẽ nở nụ cười. Thần thức cường đại nhanh chóng bao trùm 10 dặm xung quanh, xác định không có ai dòm ngó, Hàn Lập liền vung tay, mười mấy thanh phi kiếm lao vút đi, biến tiểu thạch sơn thành những thạch thất lớn nhỏ khác nhau. Chỉ trong vài canh giờ, một động phủ nhỏ tinh tươm, kín đáo đã hiện ra giữa lòng núi đá. Hàn Lập tiếp tục bày bố những trận pháp ẩn nặc cao cấp xung quanh tiểu thạch sơn. Mặc dù không thể qua mắt được tu sĩ Nguyên Anh kỳ, nhưng với tu sĩ kết đan kỳ thì đây đã là đủ để che giấu tạm thời. Hắn còn ấp ủ ý định nghiên cứu câu linh trận để sau này bố trí thêm một tầng nữa, khiến ngay cả Nguyên Anh kỳ cũng khó lòng phát hiện. Sau khi động phủ hoàn tất, Hàn Lập không một chút nghỉ ngơi, lập tức di rời cửu khúc linh sâm vào tiểu dược viên bên trong động phủ, cẩn thận bố trí cấm chế xung quanh, đây chính là báu vật giúp hắn ngưng kết Nguyên Anh, tuyệt đối không thể có sai sót. Tiếp đó, kim ngân sắc vệ kim trùng được đưa vào trùng thất, còn tân sắc vệ kim trùng vì không thể thúc giục bằng nghê thường thảo nên đành mang theo bên người. Kế bên trùng thất là linh thú thất dành riêng cho đề hồn thú. Sau khi nuốt một lượng lớn tinh hồn âm thú, đề hồn thú đã lâm vào hôn mê sâu. Đây là một dấu hiệu cho thấy nó đang tiến cấp. Hàn Lập mừng rỡ, nhân cơ hội này quyết định luyện hóa hoàn toàn Minh Hồn Châu còn chưa tiêu hóa hết trong bụng đề hồn thú. Hắn lo lắng rằng nếu đề hồn thú tiếp tục tiến cấp mà Minh Hồn Châu chưa được luyện hóa, hắn sẽ khó lòng kiểm soát được nó. Tuy nhiên, trước khi giải quyết Minh Hồn Châu, Hàn Lập còn một mối lo cấp bách hơn, đó là phong linh kính vẫn còn tồn tại trong cơ thể. Mặc dù Phong Hy không thể đuổi tới, nhưng sự hiện diện của nó trong cơ thể vẫn khiến Hàn Lập bất an. Việc luyện hóa trực tiếp tà khí là bất khả thi với tu vi hiện tại, nên hắn quyết định dùng pháp lực mạnh mẽ để bước ra. Nghĩ rồi, Hàn Lập thả vài con khôi lỗi canh giữ dược viên, bản thân thì tiến vào phòng luyện công. Trong tĩnh thất, hắn nhắm mắt, dồn thân thức vào cơ thể, quan sát viên cầu vàng sáng chói trong đan điền. Sau đó, hắn điều khiển ích tà thần lôi, tạo một khe hở nhỏ để tà khí phong linh kính từ từ thoát ra. Mặc dù chỉ là một chút, nhưng sự đau nhức chạy dọc kinh mạch khiến hắn toát mồ hôi lạnh, mà tái nhợt. 2 canh giờ trôi qua, 2 giọt dịch thể màu xám bắn ra từ đầu ngón tay hắn, để lại 2 lỗ nhỏ trên vách đá, thở phào nhẹ nhõm. Hàn Lập biết phương pháp này có hiệu quả, dù nó khiến hắn đau đớn và hao tổn tâm lực. Dựa theo phương pháp này, Hàn Lập ước tính khoảng nửa năm nữa, tà khí sẽ được loại bỏ hoàn toàn. Sau khi tìm ra phương pháp khu trừ tà khí khỏi cơ thể do phong linh kính tác động, thì Hàn Lập bắt đầu nghiên cứu câu linh trận trong khối ngọc giản màu đen. Hắn quyết tâm bố trí nó bên ngoài động phủ để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Những tháng ngày sau đó, Hàn Lập chia thời gian biểu thành nhiều phần, 2 canh giờ để bức tà khí, còn lại dành cho việc nghiên cứu câu linh trận và luyện hóa Minh Hồn Châu. Dược viên được giao phó cho Khôi Lỗi chăm sóc, còn hắn không ngừng dùng lục dịch thúc giục Nghê Thường Thảo để làm thức ăn cho kim ngân sắc phệ kim trùng. Trong suốt mấy tháng bận rộn đó, Mộ Phái Linh có ghé thăm 2 lần, nhưng thấy dược viên được quản lý tốt, nàng cũng không hỏi han nhiều. Thái độ không nóng không lạnh của nữ tử họ Mộ càng khiến Hàn Lập hài lòng, vì như vậy hắn có thể chuyên tâm tu luyện mà không bị quấy rầy. 1 tháng sau, Hàn Lập đã thấu hiểu hoàn toàn câu linh trận, hắn không chần chờ, lập tức bố trí trận pháp này bên ngoài động phủ, khiến linh khí dao động như có như không. Tiểu Thạch Sơn từ bên ngoài nhìn vào không một chút khác thường. Điều này khiến Hàn Lập rất hài lòng. 2-3 tháng tiếp theo, việc luyện hóa Minh Hồn Châu và khu trừ phong linh kính cũng lần lượt hoàn thành mỹ mãn. Điểm bất ngờ là sau khi luyện hóa Minh Hồn Châu, Hàn Lập không hề cảm thấy đau đầu hay khó chịu, chứng tỏ việc đề hồn thú tiến hóa ngoài ý muốn không liên quan đến trạng thái của Minh Hồn Châu. Đối với phong linh kính, mặc dù ban đầu việc trục xuất rất khó khăn, nhưng sau khi loại bỏ được hơn phân nửa, phần còn lại trở nên dễ dàng hơn nhiều, nỗi đau cũng giảm đi đáng kể. Cuối cùng, tà khí hoàn toàn được loại bỏ, Hàn Lập an tâm kiểm tra lại cơ thể mình. Sau khi giải quyết những vấn đề cấp bách, nam chính của chúng ta mới chuyển sự chú ý sang việc luyện chế đan dược từ Cửu Khúc Linh Sâm, đồng thời chuẩn bị tu luyện Đại Diện Quyết tầng thứ 4 và Thanh Nguyên Kiếm Quyết. Thời gian tiếp theo, trong động phủ ẩn mình, Hàn Lập miệt mài với công cuộc tăng cường sức mạnh. Hắn dốc sức luyện Đại Diện Quyết tầng thứ 4, dù biết công pháp này cực kỳ khó nhằn. Với Khản Lão Ma, một thần thức cường đại không chỉ là nền tảng cho việc kết nguyên anh mà còn là bảo bối giúp hắn chiếm thế thượng phong trong những trận chiến sinh tử. Thời gian dường như chẳng còn là vấn đề khi tương lai sáng lạ đang chờ đón. Cùng lúc đó, việc luyện chế đan dược từ Cửu Khúc Linh Sâm cũng được đặt lên hàng đầu. Đây không chỉ là linh dược quý hiếm mà còn là yếu tố then chốt giúp hắn bước vào cảnh giới nguyên anh. 3 loại tài liệu chính, Cửu Khúc Linh Sâm, bát cấp bạn yêu thảo và mạ não giác đều là những thứ hiếm có khó tìm ở thiên nam. Chỉ cần một sai sót nhỏ, mọi công sức sẽ tan thành mây khói. Vì thế, Hàn Lập không vội vàng, hắn cẩn trọng nghiên cứu từng chi tiết, đồng thời không ngừng luyện chế các loại đan dược khác để trau dồi thuật luyện đan của mình. Sợ những ngày tháng bận rộn đó, Hàn Lập còn dành thời gian học văn tự yêu tộc và dịch thuật cuốn sách gia thủ bí ẩn. Với trí nhớ siêu phàm, hắn nhanh chóng nắm bắt được cổ văn và phát hiện ra công pháp Tật Phong Cửu Biến. Tuy nhiên, đây lại là công pháp dành riêng cho yêu cầm, hoàn toàn không phù hợp với thân thể con người. Dù vậy, trong số các mật thuật của Tật Phong Cửu Biến, Nặc Phong thuật có vẻ tương đồng với Liệm Tức thuật mà hắn từng học, nhưng điều thực sự khiến Hàn Lập hứng thú lại là huyết ảnh độn. Đây là một loại độn thuật quỷ dị, cho phép người thi triển thoát thân xa trăm dặm trong chớp mắt bằng cách mượn sức mạnh của tinh huyết. Dù vậy, huyết ảnh độn không phải là một pháp thuật dễ dàng, nó không thể kiểm soát khoảng cách, đòi hỏi lượng lớn tinh huyết và đặc biệt, người thi triển phải có cánh. Nếu không, tốc độ kinh hoàng của nó sẽ khiến người thi triển đâm đầu vào tường hoặc quay mòng mòng tại chỗ. May thay, Hàn Lập có phong lôi xí, cặp cánh hớt tay trên của liệt phong thú này có thể biến ảo tùy tâm, hoàn toàn phù hợp với yêu cầu của huyết ảnh độn. Hắn thầm ghi nhớ phương pháp tu luyện, tin rằng đây sẽ là chiêu thức chạy trốn tối ưu nhất của bản thân trong thời gian tới. Lại nói, bên cạnh sách gia thú, miếng đồng phiến cũng là một bí ẩn khác. Yêu văn trên đó không có tên công pháp hay chú thích, chỉ là một đoạn khẩu quyết và tư thế tu luyện kỳ lạ. Điều này khiến Hàn Lập không thể nào hiểu nổi. Đang đăm chiêu suy nghĩ thì đầu Hàn Lập chợt nảy số, hắn nhớ tới lời Độc Dao từng nói rằng vật này là Phạm Thánh chân phiến không đầy đủ và điều đó lý giải cho sự khó hiểu của nó. Nghĩ đến đây, Hàn Lập bất giác uể oải, hắn đành cất miếng đồng phiến đi, sau đó tiếp tục chuyên tâm vào Đại Diện Quyết, Thanh Nguyên Kiếm Quyết và kiêm tu mật thuật huyết ảnh độn, mặc dù chưa dám tùy tiện thực hành vì sự hao tổn tinh huyết khổng lồ. Nửa năm trôi qua nhanh chóng, một ngày nọ, khi đang bế quan tu luyện Đại Diện Quyết, Hàn Lập bỗng giật mình, một luồng thanh quang chợt lóe, hắn hóa thành một đạo thanh quang bay thẳng ra dược viên. Sau khi thu hồi khôi lỗi, hắn đứng trước nhà tranh, nhìn về hướng đông nam và ung dung ngồi xuống thưởng trà với vẻ mặt thông dong như không có chuyện gì. Chỉ tích tắc sau, một giọng nói khách sáo vang lên từ bên ngoài cấm pháp dược viên. "Xin hỏi, Viên sư tỷ có ở bên trong không? Ta là Khuê Hoán ở Ẩn Kiếm Phong." Hàn Lập nhận ra đây là tên của nữ đệ tử quản lý dược viên trước đây. Hắn chờ đối phương gọi thêm vài tiếng rồi mới thong thả đáp: "Sư huynh không cần kêu nữa. 1 năm trước, Viên sư tỷ đã rời khỏi đây, giờ dược viên do tại hạ quản lý. Nếu muốn tìm sư tỷ, hãy đến động phủ Mộ sư thúc hỏi một chút." Nghe vậy, thiếu niên kia cười đáp: "Nếu Viên sư tỷ không còn ở đây, ta tìm sư đệ cũng như nhau, không biết sư đệ có thể cho ta tiến vào một chút được không?" Hàn Lập suy nghĩ rồi quyết định mở cấm chế. Khuê Hoán không hề khách khí, bước thẳng vào dược viên và nhiệt tình chào hỏi. Hắn tự nhận là sư huynh, đã nhập môn 7-8 năm và biết mọi chuyện lớn nhỏ trong Lạc Vân Tông. Hiển nhiên chuyến ghé thăm này có mục đích muốn nhờ vả Hàn Lập đây mà. Đến đây thì cũng hết tập 148 Phàm Nhân Tu Tiên. Ấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những diễn biến hấp dẫn trong tập sau các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.